Địa ngục và thiên đường, hay linh hồn sẽ đi về đâu sau khi con người chết đi, luôn là một nỗi băn khoăn của nhân loại. Trong các truyền thuyết thần thoại dân gian, con người đã tự tưởng tượng và ghi chép lại những góc nhìn của họ về cái chết, về thế giới bên kia vô cùng sinh động mà cũng không kém phần ám ảnh. Địa ngục hay địa phủ luôn chiếm giữ một vị trí quan trọng trong văn hóa các nền văn minh theo suốt chiều dài lịch sử. Cho dù không hẹn mà gặp, nó luôn có nhiều điểm tương đồng dù khác biệt về văn hóa, ngôn ngữ và thể chế. Trong thần thoại Hy Lạp, địa ngục hay thế giới người chết do thần Hades, một trong 3 vị thần hùng mạnh nhất cai quản. Theo mô tả, thế giới này được bao quanh bởi 5 con sông địa ngục, đó là dòng sông khổ đau, dòng sông thù hận, dòng sông quên lãng, dòng sông lửa và dòng sông than khóc. Các linh hồn người chết sẽ được thần Hermes dẫn đường xuống địa ngục và trao cho lão lấy đòi Charon. Theo phong tục, người chết khi mai táng phải được đặt 1 đồng tiền vào trong miệng, chính là để làm lộ phí cho Charon. Nếu không có tiền cho lão, linh hồn người chết sẽ không được lên đò đi vào thế giới người chết, mà mãi mãi là một hồn ma lang thang vô định. Lão lấy đòi Charon sẽ đưa các linh hồn qua cổng địa ngục, nơi được canh gác bởi con chó 3 đầu Cerberus. Các linh hồn sẽ được đưa đến diện kiến 3 vị quan tòa là Minos, Radamanthus và Aeacus. Họ sẽ quyết định một linh hồn sẽ được lên thiên đàng hay xuống hỏa ngục. Một anh hùng kiệt xuất, một vĩ nhân hay những linh hồn đạo đức trong sạch sẽ được lên thiên đàng Elysium sống an nhàn. Những kẻ độc ác tha hóa hoặc đơn giản là phạm lỗi với các vị thần sẽ bị đày xuống hỏa ngục Tartarus và phải chịu những hình phạt khắc nghiệt. Ngoài ra, còn có một nơi gọi là cánh đồng Asphodel, là nơi dành cho những linh hồn trung lập, tức là công tội ngang nhau, không xấu xa nhưng cũng chẳng tốt đẹp. Có nơi nào được gọi là địa ngục trong thần thoại Ai Cập hay không? Mặc dù người Ai Cập có hẳn một ông vua, một vị thần cai quản thế giới ngầm là Osiris, linh hồn người chết cũng sẽ phải chịu đựng sự phán xét của các vị thần. Thế nhưng sẽ chẳng có một địa ngục nào chờ đón họ cả. Chỉ có một cõi gọi là Duat, được xem là nơi kết nối giữa trần gian và thế giới bên kia. Linh hồn người chết sẽ được thần Anubis chỉ đường đến Duat. Đây là một hành trình không hề dễ dàng, nếu không nói là vô cùng gian nan. Các linh hồn sẽ phải vượt qua 12 cửa ải được canh giữ bởi vô vàn quái vật. Nếu trong hành trình này, linh hồn bị lũ quái vật ăn thịt, người chết sẽ chết thật sự, một cái chết vĩnh viễn. Vượt qua được 12 cửa ải đi đến Duat vẫn chưa đảm bảo cho các linh hồn. Họ sẽ phải đối mặt với sự phán xét của các vị thần. Trái tim của họ sẽ được lấy ra và đặt lên bàn cân với một chiếc lông vũ của nữ thần công lý Maat. Nếu trái tim nặng hơn chiếc lông, một con quái vật tên Amit, quái vật nửa cá sấu nửa sư tử, sẽ chờ ngay bên cạnh và xơi tái linh hồn đó, dẫn đến cái chết thực sự của một linh hồn. Chẳng có một địa ngục nào giam giữ và trừng phạt những linh hồn tội lỗi, chỉ có sự tuyệt diệt. Ngược lại, những linh hồn có trái tim nhẹ hơn lông vũ được coi là đã vượt qua sự phán quyết và xứng đáng được đi đến thiên đàng. Họ sẽ được lên một con thuyền và trải qua một hành trình dài và vất vả rồi mới đến được Aaru, cánh đồng lao sậy, ngôi nhà của thần Osiris. Ở đây, các linh hồn sẽ có một cuộc sống vĩnh hằng, tiếp tục trồng trọt, canh tác và sinh sống như khi còn sống. Trong thần thoại Bắc Âu, vùng đất của người chết được gọi là Helheim, được miêu tả là thế giới dưới lòng đất, nơi quanh năm lạnh lẽo băng giá. Theo truyền thuyết, những chiến binh hy sinh anh dũng ngoài chiến trường thì sẽ được đặt cách đến sống tại Valhalla, một thiên đường mà thần Odin tạo ra riêng cho các chiến binh, nơi họ được đánh trận và ăn uống họ thích mỗi ngày. Còn Helheim chính là điểm đến cho những linh hồn của những con người bình thường, chết do bệnh tật hay già yếu. Helheim được cai quản bởi nữ thần Hela, con gái của thần Loki. Hela có ngoại hình kỳ dị với một nửa bên người là phụ nữ bình thường, nửa còn lại là da thịt thối rữa. Không giống như nhiều truyền thuyết khác, chẳng có một sự phán xét nào sau khi người ta chết đi. Các linh hồn khi từ giã cõi trần sẽ đi theo con đường đặc biệt gọi là Helvet, mà người đợi nơi cuối con đường đương nhiên là nữ thần Hela, người sẽ chào đón các linh hồn đến với vùng đất của cái chết. Các linh hồn sống ở đây sẽ vẫn có những hoạt động và nếp sống tựa như khi họ còn sống, mà chẳng bị phán xét hay trừng phạt gì cả. Địa ngục trong thần thoại Hindu được gọi là Naraka. Vị thần cai quản địa ngục là Yama. Các vị thần phụ tá cho Yama được gọi chung là Yamadutas. Họ có trách nhiệm dẫn các linh hồn từ trần thế đến ý kiến Yama để chịu sự phán xét. Không chỉ có con người, tất cả mọi sinh vật sau khi chết đều phải đến gặp Yama. Những linh hồn đức hạnh sẽ được đặt cách đi đến Svarga, thiên đường trong thần thoại Hindu. Những linh hồn còn lại sẽ tùy vào công tội mà được Yama phán xét và đem đi đầu thai kiếp khác. Những linh hồn phạm tội nặng sẽ bị Yama giữ lại và đem giam vào một trong những địa ngục của Naraka.
Theo truyền thuyết, có tất cả 28 Naraka ứng với 28 tội lỗi. Mỗi một Naraka lại có cách trừng phạt linh hồn khác nhau. Ví dụ như Kalasundram là nơi rất nóng, những kẻ lúc còn sống bất hiếu hoặc không tôn trọng người lớn tuổi sẽ bị nhốt ở đây, cả ngày phải chịu đựng cái nóng như thiêu đốt và không được uống nước. Saramayadana là nơi có 720 con chó dữ tợn với hàm răng sắc như dao cạo. Kẻ nào khi sống chuyên cướp bóc, đốt phá, hãm hại đồng loại sẽ bị ném vào đây cho bầy chó săn đuổi. Ranaroha là địa ngục dành cho những kẻ khi còn sống lấy việc săn bắt và giết hại động vật làm thú vui. Giờ họ sẽ phải chịu đựng hình phạt trở thành mục tiêu để các Yamadusat đi săn. Taptamuti thì là hình phạt cho những người ngoại tình, sẽ bị phạt phải ôm một bức tượng người khác giới bằng sắt nung nóng và đồng thời bị quất roi vào lưng.